Vào tháng 9 ánh mặt trời đã bớt chói chang hơn, ngày ngắn hơn, đêm dài hơn và nhiệt độ bắt đầu giảm xuống. Vì ánh nắng tới trái đất ít hơn, nên lá cây ít sản sinh ra diệp lục hơn. Dần dần màu xanh của lá cây cũng biến mất. Thay vào đó là màu lá đỏ và vàng. Mùa thu đến với tất cả sự lộng lẫy của nó. Trong mùa thu ấm áp này, cây cối đều đem đến thứ tài sản quý giá nhất của chúng. Nó là quả. Với nhiều chất béo, carbohydrate và protein. Những loại quả này là cơ hội sống sót mà các cư dân trong rừng Địa Trung Hải luôn chờ đợi. Đó là nguồn năng lượng dự trữ chúng cần để trải qua mùa đông khắc nghiệt sắp tới. Việc ăn được mọi thứ là rất quan trọng. Ở bán cầu Bắc, về mặt thiên văn học, mùa đông bắt đầu vào ngày đông chí tức, ngày 21 tháng 12, và kết thúc vào 21 tháng 3 ngày Xuân Phân. Tuy nhiên, về mặt khí tượng học, mùa đông lại bắt đầu từ đầu tháng 12 và kết thúc vào cuối tháng 2. Và trong mùa đông, ta có thể quan sát được những kỹ năng tuyệt vời của các cư dân sống trong rừng Địa Trung Hải để tồn tại được trong điều kiện khắc nghiệt như thế. Những cư dân bé nhỏ của hệ sinh thái phức tạp này cũng đã thích nghi để vượt qua mùa đông. Mặc dù có vài loài côn trùng có thể di cư để sống sót qua mùa đông, chiến lược phổ biến nhất của rừng Địa Trung Hải là ngủ đông. Thời gian có nắng giảm xuống đã báo động cho chiếc đồng hồ sinh học của các loài côn trùng. Với nhiều loài, đó là tín hiệu để bước vào thời kỳ đình dục. Một tình trạng mà trong đó, quá trình trao đổi chất chậm lại, tạm dừng sự phát triển và huy động đến nguồn mỡ dự trữ, giúp chúng sống bên dưới những chiếc lá, trong lòng đất hoặc trong các hốc cây. Vào mùa đông, một số loại mất đi nước trong cơ thể và thay thế bằng glycerol, một hợp chất chống đông tự nhiên, giúp ngăn ngừa sự hình thành các tinh thể đá gây hại ở nhiệt độ dưới không. Nhưng sự thật là, có một số loài côn trùng trưởng thành chỉ đơn giản là chết đi. Tất nhiên là sau khi chúng đã chuyển lại bộ gen của mình cho thế hệ kế tiếp. Đó chính là trứng hoặc ấu trùng với nhiệm vụ sống sót qua mùa đông. Nhiều loại ấu trùng ẩn nấp dưới lớp vỏ cây, lách qua các đường hầm và ăn trên cây. Thậm chí các con côn trùng trưởng thành cũng tìm thấy nơi lý tưởng để sống qua mùa đông. Tuy nhiên chẳng có nơi trú ẩn nào là hoàn hảo. Một vài loài chim có khả năng khoan xuyên qua gỗ để tìm nguồn protein ngon lành này. Đó là chim gõ kiến. Chim gõ kiến xuất hiện khắp lưu vực Địa Trung Hải. Loài chim này thích các khu rừng cây lớn với nhiều loài cây. Với cái mỏ rất cứng và cơ bắp cực khỏe, chúng có thể mổ xuyên qua lớp vỏ cây và thân cây để tìm ấu trùng và côn trùng để ăn trong suốt cả năm.
Nhiều loài chim sống ở rừng địa Trung Hải đã thích nghi với cái lạnh. Để vượt qua mùa đông, chúng phải ăn đủ để có nhiều mỡ dự trữ. Nhưng điều đó không có nghĩa là số năng lượng dự trữ ấy sẽ đảm bảo cho chúng sống sót. Số mỡ ấy chỉ được sử dụng để cho chúng thêm năng lượng khi có sự thay đổi về nhiệt độ hoặc vào ban đêm. Với cái mỏ ngắn và chắc được sinh ra để mổ các loại hạt, những loại chim ăn hạt kiếm ăn khá dễ dàng, miễn là đất không bị đóng băng. Tuy nhiên, những loài chim ăn côn trùng không di cư đến nơi ấm hơn thì phải thích nghi và thay đổi thực đơn. Trong mùa đông, chim bạc má chim sẻ ngô xanh, chim hoét có cái mỏ dài để bắt côn trùng vào mùa xuân và mùa hè. Nhưng vào mùa thu và mùa đông, hầu như chúng đều phải ăn hoa quả và các loại hạt, mặc dù chúng sẽ không bỏ qua cơ hội được ăn bất kỳ một nguồn protein nào mà chúng gặp trên đường. Chúng biết rằng chỉ cách mặt đất vài cm sẽ có rất nhiều côn trùng và ấu trùng. Nhưng nguồn thức ăn ấy lại ở ngoài tầm với của chúng, vì chỉ có một kẻ đầy sức mạnh mới có thể làm được điều ấy. Lợn rừng giống như một cái máy xới đất của rừng địa Trung Hải. Với cái mõm huy lực, nó có thể đào tung đất lên để tìm các loại củ, côn trùng và bất cứ thứ gì có thể ăn được để vượt qua cơn đói. Sâu ấu trùng và nhiều động vật không xương sống khác đều ẩn náu ở dưới mặt đất. Ở dưới đó chúng vừa lớn lên, lại vừa trốn khỏi cái lạnh trên mặt đất. Từ trên ngọn cây, một vị khách háo hức quan sát cái máy xới hiệu quả và đầy kỹ năng này xới tung mặt đất một cách dễ dàng. Con chim hét biết luôn có kho báu ẩn giấu dưới lớp đất mà con lợn rừng xới tung lên. Nhiều kẻ chỉ đợi lợn rừng bỏ đi, đó là những loài chim rừng nhỏ đi săn ở chỗ đất bị hất, tung lên tìm sâu và ấu trùng. Chúng không thể bỏ qua cơ hội này. Trong khu rừng địa Trung Hải, rất nhiều con mắt đang quan sát. Không có gì bị bỏ qua. Con chim ưng mày trắng này cũng không muốn bỏ lỡ cơ hội có một bữa ăn ngon. Các loài cây cũng có rất nhiều chiến lược sinh tồn trong những tháng mùa đông lạnh giá. Trong khi việc duy trì các tán lá tốn nhiều năng lượng hơn những gì chúng tạo ra, chiến lược có lợi nhất của cây sồi là rụng lá đi và giữ chúng ở trong tình trạng ít hoạt động để vượt qua mùa đông khắc nghiệt. Khi chúng cắt nguồn cung nhựa cây tới lá cây sẽ khô và theo mưa gió rụng xuống đất, để lại những cành cây trụi lá.
còn mặt đất thì được bao phủ bởi hàng triệu chiếc lá, bắt đầu phân hủy. Tuy nhiên, chiến lược của cây chổi xanh thì khác hẳn. Mặc dù sồi xanh cũng bước vào giai đoạn không hoạt động vào mùa đông, nhưng các cành của nó lại có rất nhiều lá nhỏ, dày được bao phủ bởi một chất xáp bên ngoài. Bên trong thì chứa một hợp chất chống đông, bảo vệ lá trước nhiệt độ thấp. Sự thích nghi khác nhau giữa cây sồi Iberia và sồi xanh tùy thuộc vào hệ sinh thái, nơi mỗi loại đã thích nghi để tồn tại. Không giống sồi Iberia, chủ yếu sống ở nơi có độ ẩm cao hơn và đất đai màu mỡ, nơi chúng dễ lấy được nhiều chất dinh dưỡng cần thiết để mọc ra lá mới. Vào mỗi mùa xuân, sồi xanh sống ở nơi khô và nóng hơn với ít chất dinh dưỡng, nên việc tạo ra lá dày sẽ tốn nhiều năng lượng hơn. Vì thế sồi xanh không thể rụng hết lá. Tuy nhiên, để duy trì sự tồn tại của giống nòi, sồi xanh sản sinh ra rất nhiều hạt sồi. Trong suốt mùa đông, các rừng sồi xanh ở phía trong của bán đảo Iberia là thiên đường cho một vị khách tới từ Bắc Âu. Đó là loài sếu cổ trắng. Những đàn sếu cổ trắng mạnh mẽ chiếm lĩnh bầu trời, vừa bay vừa phát ra tiếng kêu. Đây là một trong những hình ảnh phổ biến và đặc trưng nhất của mùa đông ở rừng địa Trung Hải. Những đàn sếu tìm được nhiều thức ăn ở đây, và so với nơi mà chúng sinh sản, ở đây vừa sáng hơn lại ấm áp hơn nhiều. Những đàn chim lớn và khó nhầm lẫn này đến bán đảo vào khoảng tháng 10 và ở lại cho đến tháng 2. Trong những tháng đầu tiên của mùa đông, chúng hầu như sẽ chỉ ăn hạt sồi, và khi hết nguồn cung này, chúng sẽ ăn các loại hạt ngũ cốc còn lại trên mặt đất, cũng như những chồi non mềm mại của những cây mới được trồng, các loại cây họ hành, cây đậu sâu ốc sên, và thi thoảng là các động vật có xương sống nhỏ. Vào ban đêm chúng bay đến một cách ồn ào, xếp theo hình đối xứng. Chúng chọn chỗ qua đêm thường là ở hồ nước, cánh đồng hay vùng đầm lầy yên tĩnh, cách không xa chỗ chúng kiếm ăn. Nhiệt độ ban đêm xuống thấp, khiến các giọt nước ngưng tụ lại. Sương mù tạo thành một đám mây ở dạng thấp là mặt đất. Những giọt nước này không đủ để thắng được lực hút của trái đất và rơi xuống mặt đất như mưa.
Khi những tia sáng đầu tiên trong ngày xuất hiện, các cư dân của rừng địa Trung Hải bắt đầu công cuộc kiếm ăn hàng ngày. Những con chim ác lạ Iberia đang ăn một cách từ từ, vừa ăn vừa cảnh giác với những nguy hiểm xung quanh. Khi trời có sương mù thế này, việc quan sát các động vật săn mồi lén lút rình rập sẽ khó hơn. May thay chúng đã phát hiện ra một con cáo đỏ, và lũ chim ác lả đã rút về nơi an toàn. Mặc dù con cáo không quan tâm lắm đến những thành viên bé nhỏ của họ, nhà quạ này, và nó đang tìm kiếm phần còn lại của một con thỏ chết nằm giữa những tảng đá. Cảnh tượng hỗn loạn gây ra bởi những con chim ác lạ ồn ào khiến con hoãng và con của nó trở nên cảnh giác. Tất cả các cư dân trong khu rừng đều biết một động vật săn mồi đang ở gần và chúng cần phải cẩn trọng hơn bình thường. Tiếng kêu the thé của lũ sếu báo hiệu chúng bắt đầu khởi hành. Đã đến lúc tỉnh ngủ và đi kiếm ăn. Mặt trời dần làm ấm mặt đất. Nhiệt độ tăng khiến sương mù tăng dần từng chút một. Sương mù xuất hiện chủ yếu vào những tháng lạnh nhất, nhưng tuyết rơi mới là hiện tượng thời tiết đặc trưng nhất của mùa đông. Tuyết cũng xuất hiện ở lưu vực địa Trung Hải. Mặc dù ngày càng ít hơn, vì nhiệt độ ở đây đang cao hơn do toàn cầu nóng lên. Tấm màn trắng bao phủ mặt đất, không thể ngăn những cư dân bé nhỏ đi kiếm ăn. Chúng không thể ngồi không. Bất kỳ nguồn thức ăn nào cũng được chào đón. Mặc dù càng ngày càng hiếm cảnh tuyết phủ mặt đất trong vài ngày, nhưng những đợt tuyết rơi ít lại phổ biến hơn ở vùng khí hậu lục địa địa Trung Hải so với những nơi gần biển có nhiệt độ ôn hòa hơn. Mặt trời mọc được, hầu hết các loài trong rừng địa Trung Hải chào đón. Chúng tận dụng những cơ hội nhỏ nhất để làm ấm cơ thể dưới ánh sáng mặt trời. Xòe rộng đôi cánh lũ kiên kền đang làm ấm cơ thể, xua tan đi cái lạnh.
Khi mặt trời mọc hầu hết băng tuyết đều tan. Những dòng suối nhỏ lại chảy róc rách, đem lại nguồn nước uống cho những con chim nhỏ của rừng địa Trung Hải. Và dù đây là mùa đông, nhưng chúng vẫn xuống tắm rửa. Chúng cần phải làm sạch lông khỏi bụi bặm và bùn đất đã tích tụ trong nhiều ngày. Việc giữ cho bộ lông sạch sẽ có thể là vấn đề sống còn. May thay những ngày nắng ấm ở lưu vực địa Trung Hải nhiều hơn những ngày mây mù. Mặt trời đem lại lợi ích cho tất cả các sinh vật sống. Ngoài việc đem đến cho chúng nguồn sinh khí, kích hoạt hệ miễn dịch, ánh mặt trời còn đóng vai trò quan trọng trong việc tổng hợp vitamin C để chuyển hóa thành canxi. Sẻ vàng châu Âu ăn các loại hạt chuyên lấy hạt của cây kế. Vào mùa đông chúng sẽ lang thang ở vùng đồng quê, cánh đồng lúa và các vùng đất trống khác, nơi có cây kế và những loại cây dặn cỏ có nhiều hạt. Các cây dặn cỏ khô là nguồn chất xơ dồi dào cho nhiều loài vật. Những loại ăn cỏ lớn cũng ăn cỏ khô, dù ít dinh dưỡng hơn. Chúng phải tận dụng mọi nguồn thức ăn sẵn có, vì cuộc sống của chúng phụ thuộc vào nó. Dê rừng Iberia ăn cả cây cỏ và cây thân gỗ. Những con đực và con cái chọn lựa thức ăn theo những nguồn sẵn có và tùy vào chất lượng của chúng. Ở các hệ sinh thái vùng núi, những đồng cỏ hiếm hơn nhưng lại có chất lượng rất tốt, luôn xanh tươi hầu như cả năm nhờ đất giàu, dưỡng chất và độ ẩm. Đó là lý do các đàn dê không cần phải đi xa để kiếm ăn. Nhưng trong rừng xôi, nơi đất nghèo nàn hơn và thảm, thực vật phải trải qua những sự thay đổi theo mùa. Các loài hươu nai cần một lãnh thổ rộng hơn để kiếm đủ thức ăn. Hươu đỏ thích kết hợp các vùng rừng rậm, nơi chúng có thể ăn các chồi non, với những vùng rừng thưa, nơi chúng có thể tìm được các loài cây cỏ. Vào mùa đông, khi con cái đã mang thai, con đực trở nên mất hứng thú. Lúc đó các con cái trong đàn sẽ bỏ đi, tạo thành những đàn hươu cái nhỏ hơn. Đơn vị cơ bản của loài hươu đỏ là một nhóm gia đình gồm một con cái trưởng thành và các con của nó 2 đến 3 tuổi. Từ khi được 2 tuổi cho đến khi chết, hươu cái có thể đẻ mỗi năm một con, nhưng không phải tất cả đều có thể sống sót qua mùa đông đầu tiên. Một ngày đang khép lại, tất cả các cư dân của rừng địa Trung Hải đang tận dụng nốt những tia nắng cuối cùng. Đêm xuống không có nghĩa là khu rừng sẽ được yên bình. Các cư dân của rừng địa Trung Hải phải cảnh giác 24/24, vì chỉ một sơ sẩy cũng có thể phải trả giá bằng mạng sống. Và nếu vô tình chạm trán với loài mèo, nguy hiểm nhất ở phía nam bán đảo Iberia này, thì cái chết sẽ nắm chắc trong tầm tay.
Con linh miêu Iberia là loài vật thích sống một mình ở vùng sườn đồi địa Trung Hải, chủ yếu hoạt động vào lúc chạng vạng và ban đêm. Linh miêu chọn lãnh thổ của mình ở các đồng cỏ và cây bụi vì đây là nơi sinh sống của những con mồi mà nó yêu thích, như thỏ châu Âu. Dù nó có thể cũng bắt được gà gô và nhiều loài gia cầm khác. Trong những tháng mùa đông, khi số thỏ giảm sút, chúng cũng có thể săn hươu con và thậm chí là cừu. Con linh miêu cái con nhỏ này đang đói bụng. Nó vẫn chưa tìm được lãnh thổ nào có đủ thức ăn để dừng chân. Nó đang đi lảng vảng ở một góc của khu rừng địa Trung Hải. Có một thứ gì đó đã khiến nó chú ý. Một con hươu con không vượt qua nổi. Mùa đông khắc nghiệt có thể sẽ làm dịu cái đói của nó. Nhưng nó thấy không thoải mái. Nó nhìn quanh một cách lo lắng. Nó đang đi vào một lãnh thổ của kẻ khác. Nhưng cái đói đã khiến nó vượt qua nỗi sợ hãi. Nó vẫn nhìn ngó một cách lo lắng và cảm giác có kẻ khác đang đến. Tiếng kêu thét lên của lũ chim sẻ cùi đã xác nhận điều nó lo lắng nhất. Một con linh miêu cái chủ nhân của lãnh thổ này đang tiến đến và kẻ xâm nhập quyết định lẻn đi càng nhanh càng tốt. Nó không muốn đối mặt với khả năng bị thương nặng khi xung đột xảy ra. Chủ nhân của lãnh thổ đi tiểu lên thân cây. Đó là tín hiệu cảnh báo cho tất cả những kẻ khác rằng nơi đây đã thuộc về nó. Linh miêu trưởng thành rất quyết liệt trong việc bảo vệ lãnh thổ trước những con khác, đặc biệt là những con cùng giới tính. Nó cũng chú ý đến cái xác của một con hươu con. Con linh miêu được ăn uống đầy đủ này không thích ăn xác chết. Nó thích miếng thịt còn tươi của một con thỏ con nào đó. Vùng dốc đứng nhất là ở Siremona, nơi những vách đá lởm chởm trên lâu đài là lãnh thổ của loài đại bàng má trắng. Đại bàng má trắng là một loài chim săn mồi to khỏe, nặng khoảng 2 kg, sải cánh lên tới 1,5 mét và là một trong những loài đại bàng tích cực săn mồi nhất ở vùng rừng địa Trung Hải. Thức ăn của chúng khá đa dạng, từ gà gô quạ, gáy xám cho đến thỏ bồ câu là những thứ phổ biến nhất. Đại bàng má trắng rất giỏi săn mồi. Tuy nhiên không phải lần nào chúng cũng thành công.
Một trong những khán giả chứng kiến cú săn mồi thất bại của đại bàng là con chim hét đá. Những con chim hét được trưởng thành luôn có bộ lông màu xanh nổi bật, không thể nhầm lẫn. Có thứ gì đó khiến con đực này sợ hãi, nhanh chóng tìm nơi ẩn nấp. Lần này con đại bàng má trắng đã gặp may, nó kiếm được một con bồ câu và đang vặt lông con mồi. Loài chim săn mồi đáng yêu này sinh sản vào mùa đông và thường xây tổ trên các vách đá và hẻm núi, nơi chúng thường nuôi 2 con chim non. Con chim hoét đá đực này thích lảng vảng quanh chỗ con đại bàng vặt lông con mồi. Biết đâu sẽ có thứ gì đó có thể làm dịu cơn đói của nó. Sau khi vặt lông con bồ câu xong, con đại bàng má trắng đực đem tặng con bồ câu cho con cái mà nó đang tán tỉnh. Trong khi con cái nhanh chóng hưởng thụ món quà ngon lành ấy, con đực bắt đầu làm sạch mỏ kỹ càng. Không nên lơ là với việc làm vệ sinh cá nhân dù chỉ trong chốc lát. Cũng giống như đại bàng má trắng, chim hoét rất thích hẻm núi, vách núi ở vùng Địa Trung Hải. Trong suốt cả năm, chúng ăn tất cả các loại động vật không xương sống. Vào mùa hè, chúng ăn thêm các loài bò sát nhỏ. Còn mùa thu và mùa đông, chúng lại ăn thêm các loại quả. Với con chim hoét này, nơi mà con đại bàng má trắng vặt lông con mồi là địa điểm lý tưởng để tìm ấu trùng. Con cáo đỏ này cũng đang tìm thứ gì đó để ăn. Nhưng nó sẽ không có được con chim hét một cách dễ dàng. Con cáo tiếp tục đi mà không nhận ra. Nó đã rơi vào tầm ngắm của kẻ khác. Một con hươu đỏ cái đã nhìn thấy con cáo mà không để nó nhận ra. Con hươu đang ở phía sau, chiều gió thổi nên con cáo không ngửi thấy mùi của nó. Thông thường con hươu đỏ sẽ chạy đi, nhưng nó không thể. Chân nó đã bị gãy trong khi chạy qua bãi đá lởm chởm. Trong tình thế này, nó sẽ là một con mồi dễ bị hạ. Cách đó không xa, một con lợn rừng đơn độc tiếp tục công việc hàng ngày, đó là đi đào ấu trùng. Lợn rừng là động vật cơ hội, và điều này được thể hiện rõ ràng khi nó đi kiếm ăn. Không có loại thức ăn nào mà lợn rừng không thể ăn. Thêm nữa, nó tìm được sự cân bằng giữa các loại protein, thực vật và động vật trong mọi hệ sinh thái mà nó sinh sống. Thức ăn của lợn rừng là các mẩu cây cối, các loại củ, chồi cây và các loại hạt mà nó tìm được ở dưới đất. Nó cũng ăn đủ loại cành cây, thân cây và chồi cây ở trên mặt đất. Yếu tố quan trọng khác trong các bữa ăn của nó
là protein từ động vật, chủ yếu là các loài động vật không xương sống, giúp lợn rừng có được chế độ dinh dưỡng cân bằng và đầy đủ. Tháng 1 thường là tháng lạnh nhất trong năm. Các cư dân của rừng địa Trung Hải đang ở giữa mùa đông, và chúng không bỏ phí bất kỳ cơ hội nào để ăn những thứ sẵn có. Con lợn rừng đơn độc đã gặp may. Nó tìm được xác một con hươu đỏ cái bị gãy chân, vết thương nghiêm trọng, và việc không di chuyển được để kiếm thức ăn đã khiến nó mất mạng. Và lợn rừng cũng là những kẻ ăn xác thối. Một con chim diều đuôi đỏ đang chăm chú quan sát. Con chim biết con lợn rừng đã no bụng. Nó cũng có thể tham gia vào bữa ăn, nhưng nó không vội. Con chim diều đuôi đỏ muốn chắc chắn là con lợn rừng không quay lại. Nó cần phải bảo đảm là không có hiểm nguy nào rình rập quanh đây khi nó quyết định bay xuống.
Loài chim săn mồi có kích thước trung bình này có khả năng săn mồi rất kém. Con mồi của nó thường khá nhỏ và dễ bắt. Ví dụ các động vật yếu ớt hoặc ốm đau. Và nó cũng ăn xác thối. Cơ hội được ăn vài miếng thịt hươu ngon lành quả là tuyệt vời. Hôm nay là một ngày may mắn cho một số cư dân sống trong rừng địa Trung Hải. Chúng sẽ có đủ thức ăn trong vài ngày nữa nhờ cái xác con hươu đỏ. Như vậy cái chết đã chuyển hóa thành sự sống. Các sinh vật sống trong rừng địa Trung Hải bắt đầu cảm nhận được rằng mùa đông đang xa chúng, từng chút một. Vẫn còn những ngày lạnh và có tuyết rơi, nhưng chẳng bao lâu nữa, những người bạn từ châu Phi sẽ tới báo tin cho sự giao mùa. Vào đầu tháng 2 cò sẽ quay lại nơi sinh sản của chúng. Lúc này việc kiếm ăn đã dễ hơn nhiều. Ngày dài hơn và nhiệt độ cũng dần ấm lên. Mặc dù mùa đông vẫn chưa qua, nhưng chúng đã gặp nhau để kết đôi sau nhiều tháng để tránh rét ở những vùng ấm áp hơn. Chúng chỉ đến với nhau vì mục đích duy trì nòi giống. Song việc những đàn cò xuất hiện không có nghĩa là thời tiết xấu đã biến mất hoàn toàn. Trong tháng 2 sẽ còn có tuyết rơi thường xuyên và nhiệt độ vẫn thấp. Nhưng dù thế đàn cò đã có nhiều sự chuẩn bị trước khi con của chúng ra đời. Cái lạnh của mùa đông. 9 giờ là bài kiểm tra khắc nghiệt nhất mà tất cả các cư dân của rừng địa Trung Hải phải trải qua. Nhiệt độ thấp, thiếu thức ăn và thiếu ánh nắng. Nghĩa là chỉ những cá thể nào khỏe nhất và có khả năng thích nghi cao nhất mới có thể tồn tại. Tuy nhiên sự sống còn phụ thuộc vào may rủi. Ta sẽ chẳng bao giờ biết mình sẽ phải đối mặt với điều gì.